nấu ăn sáng thôi mà đấy, đổ đi quá. Tuấn đâu nhỉ? Tuấn đi đâu rồi không biết. Anh ơi, anh nấu gì đấy? Dậy đấy. Vâng. Anh đang nấu ăn sáng. Anh nhận nấu ăn sáng rồi á? Ừ. Ngon thế? Dậy rồi. Dạ lâu chưa? Em vừa dậy không? Thế bạn đang rửa mặt đi xong ra ăn sáng nhé. Xong rồi ạ. Vâng, anh ơi. Thử anh cái này xem anh nấu ngon. Anh gói xào hết của xôi hào không? Anh không, ạ, xôi hào đấy rửa anh. Thế á? Ừ. Anh Xào thử. hết ăn xôi hào ngon. Ngon. Ngon không? Em ăn thử ngon. Ngon. Ngon nhỉ? Với anh dậy trước mình thấy em đang ngủ, không đánh thức em dậy. Dạ. Định rủ em đi ăn sáng nhưng mà thôi nấu ăn này cho đảm bảo. Dạ. Hơi mặn này. Mà vừa cho vào tay. Cái này trứng. Ăn nhiều này. Ăn nhiều cho nó có nhiều sức khỏe. Cả đêm qua anh không ngủ được. Mãi gần sáng mới ngủ được. Nó nhiều chuyện lắm. Ăn nhiều này.
Hay. Dạ có đấy. Để em một tí. Alo. Vâng. Lên về cà chua hả cô? Vâng, sẽ xong rồi cháu cô xếp cháu lên. Chín hết rồi hả cô? À vâng. Xong rồi cháu xong cháu lên sau nhé. Lúc nào lên cháu điện cho cô. Vâng. Thì cô ở chủ vườn rau cà chua cô điện em bảo lên hái Hái. chua chín hết rồi còn. Thôi hôm qua đi khám về mệt thế cứ nghỉ ở nhà. Thôi em cứ đi được tại vì làm cái này nó cũng nhẹ cũng không nặng gì cả. Em ở nhà mãi em chán. Nhưng mình cứ ở nhà kệ tiền. Anh ấy không lo cho làm sao mà phải cứ phải đi làm đấy. Em biết là thế nhưng mà thôi em cứ đi gặp mọi người em cũng vui vẻ hơn em. Cho thoải mái đầu óc. Ở nhà mãi em chán. Đấy tùy em, nhưng mà phải giữ gìn sức khỏe nhé. Vâng. Nếu mà mệt thì ở nhà. Em biết rồi. Sao em? Ê, đang hỏi anh này. Hỏi cái gì? Thế cái chuyện mình đi cho ra ấy, bây giờ có đi không anh? Khả năng là để anh suy nghĩ thêm nữa. Bởi vì hôm qua anh ngủ anh cũng suy nghĩ rất là nhiều. Vâng. Không có gì anh đi bảo làm sao. Vâng, thế không đi thì thôi cũng được. Nhưng mà mệt thì ở nhà. Vâng. Mà cái chuyện lấy thai này thì cứ để từ xong để anh suy nghĩ nhé. Ăn xong thì làm anh đi công ty đi. Anh thì em lo rồi. Ăn đi. Hả? Ăn đi đi. Anh lo không? Ăn rồi. Thế thì em dọn xong rồi, em còn đang chuẩn bị làm không muộn, mới đang đợi anh ạ. Đúng rồi. Thế anh vào trong đéo anh công ty rồi. Rồi em đi luôn à? Vâng, đi luôn. Anh ở nhà. Đây anh đi. Đây. Khóa cửa đấy. Vâng, anh khóa cửa đi. Em có từ khóa đây rồi đúng không? Vâng, em cao có một cái rồi. Em đi này. Em đi dưới này. Hả? Em đi dưới này. Trên này. Vâng, tại vì nhà bác cũng ở đầu dưới này cơ. Nhanh thôi đi. Không cần đâu, em tự đi mình được. Ở đây. Đây nhé. Đi thận nhé. Vâng. Đấy, làm sớm thế. Giờ ra làm một lúc xong lại về còn phải đi đón cháu đây. Nặng lắm.
chân nữa phải chín rồi. Vâng. Lấy cái chân. Vâng. Alo Huy à? Vừa đi qua mình bảo là đi thăm cái cậu mình ngã giáo đấy, tình hình sức khỏe nào rồi? À, ổn định rồi à? Rồi. Để ý đến trường hợp của cậu đấy nhé. Thanh toán hết tiền viện phí còn viết ra cho cậu đấy. Rồi, ok cậu nhé.
rưỡi một cân. Nó mua 18.000 một cân. Để với Dạ. hành để mình chiên. Cái hành này là nó đỏ thì nó lên nặng. Thế nhưng mà cả kia nó mua 7.000. Đây nó mua 18.000 mà lạng đấy này. 18.000 lạng. Ừ. Nó phải mua cái ấy cho nó chắc cho nó đẹp, chóng lên. Cuối cùng hôm nọ lại mua mấy lạng hành mua để dặm vào. Rồi vặt xong bà vặt lại chỗ này nhá. Vâng. Alo Đức à? Cái hồ sơ thiết kế bản vẽ nhà một tầng bao gồm những gì nhỉ? Mặt đứng, mặt cắt, hình ảnh phối cảnh, hệ cửa, hàng rào, sân vườn rồi. Chú ý không gian xanh bao quanh ngôi nhà cho anh nhé. Người ta yêu cầu là có trồng cây xanh xung quanh ấy. Rồi rồi. Vẽ đi xong đó là xong thì gửi qua mail cho anh nhé. Ok em.
thế kia nó lại vàng rộm, nó lại kia. Cá này bán thế nào nhỉ? Cá này 6.000 một cân. Kia cao kia. Cao này mỏng mỏng kia. Mỏng này là 60.000 một hộp này. Cái gì? Ở đây cá lục. Đủ lắm ạ. Trứng ơi. Bắt đầu cần chín nhiều. Độ nửa tháng nữa lại rẻ bát than lại rẻ bẹt. Mỗi cá một vị mà. Không, cái này bán được còn đấy. Qua ở đây thường thế nào chiều mang con lên trên này. Con đến nó tươi. Đây xe bắp cải để vào đâu được. Thôi. Vất thì xe gọi ra đây hết. Bà Lan là bán mua đây ăn nhé. Chúng nó mới lại phan những thụt để ăn. Nhà bà đây à? Nước còn không dai thì đây mấy đâu không? Cái đoạn bài đây này nó cứ chậm lại béo. Quay. Béo rồi quay nữa. Hơi xanh như cái này đẹp nó không xanh mà bán vậy. Còn đâu nữa mình đặt cái ít thôi. Đâu rồi đặt đây. Giờ tôi nhận được góc này. Sao không ăn con hả? Sao? Mai lại không chín rồi chín hay cái đồ cu ấy. Mấy một cân. Hả? Nó lấy 6. Để ra nó chín em không ngoại thế mà dần mai đã được thì nó để dần 15.000 cân sao vừa ấy xong mà Cho em hai chục được không? Ok, đây thì đi. Chị nhanh cay thế nhỉ? chẳng ngọt như ai người ta cũng được giòn đéo một giòn đéo kịp vào giòn các bạn ơi con này cũng chơi ngọt Bắt cứ trận ngược nhặt vào một câu. Đây ban tiếng là chọn đấy nhỉ? Đấy kể chứ đấy. thế thì biết bảo mày Được rồi. Nào, tươi quá rồi đấy. trẻ con mà cảm ơn ta chưa Đây. Cảm ơn đã chưa? mắt cứ trận ngược lên ai phải lên đi mấy hướng được thêm quả Bán được mấy nghìn à? 10.000 một cúm mà đằng kia này 5 củ lấy cho 15.000 bạn ăn. Để hai chục à? đến đây rồi không cần đếm Ở đây cho bạn 5.000 rồi đấy hết đi. điều tao bán vào
ta lấy ngon lắm cơ. Cam đây này, hôm nay nó vàng rôm, Được 4 cân. cứ 4 cân. Hôm nay toàn người trước 4 cân chứ. Tớ lấy một túi rồi xong rồi ăn ngon quá tớ lại trả tiền. Đấy đi. Đây được cân 6 rồi. Đấy xả chín con ở đây cháu vặt 9 cây nó đã ương này rồi mà. Đậu xào luôn đấy, phải 20 triệu. À, xào ngọt. Cân một quả phải cân mười mấy 20 à? Hay bao nhiêu thì Đây của đây là nhảy ra đến chưa? Đến 5. À, cái lúc đắt nó bán 10.000 cái nó ngọt. cổng cho cái nhưng mà cổng chưa đây cổng to lắm. có hai đâu. Em đi lên, em cứ đi thẳng đi lên chỗ cái Còn mấy cái ông quay cả mẹ quay. Cái đúng. Nghĩa này. Ăn chữ bé rồi, qua mua chữ to hôm nay nó đó mở cái qua này bằng cướp rồi cháu 200.000. Làm sao hết tiền được vậy? Thế là mới đáng khởi giá.
phá từ bé đi thì đụng điểm như thế khác nào là tự tay mình giết con gì. Thực sự là công việc rất khó khăn. Cho về để bàn hoa lại xem nào. Nhưng mà đi vào cà phê được chưa? Trôi xuống ra như thế, quyết định giữ lại hay là cho ra thì tùy vào Đây, có phải chị có không? Có đấy.
À quên rồi. Cái gì ạ? Rồi ok nhé. Thế cái này cho anh nhé. Rồi. Ok. Ok cho em nhé. Ngoài. Dạ. Anh à? Ừ. Em đang nấu cơm, anh đi vào nhà trước đi. Nấu gì đấy? Đây em làm cái rau nộm mà. Salad. Cái gì đấy? Em đang nấu salad anh, nhìn thấy chưa? Ngon nhỉ? Đúng không? Đây bánh rán. Vâng, em đi chợ tiện em mua cái bánh rán ăn, tự thích ăn mà. Đi lên nhà đi anh. Dạ. Có đấy. Dạ. Đi. Qua đi nữa. Đây là salad rau củ quả này. À gì ạ? Ăn nó tốt lắm. Anh giá thì sao ngon không? Làm món này. Vâng. Ngon không? Ngon, cái ăn này mát. Anh vừa đi công trình về à? Anh ở công ty với bên công trình tí về. Mới làm gì vậy? Em bữa đi vào cà chua. Béo này ăn cà chua này nó chín cây ăn ngon lắm. Nhưng mà làm salad này ăn tốt ra. Đây bánh rán này. Ngon. Nặng này hả? Vậy, em bảo hôm qua anh cũng suy nghĩ rất thì nhiều. Gì ạ? Anh muốn thay đổi quyết định. Có khả năng là mình không phá thai, muốn giữ lại con, bởi vì đấy là đứa con của chúng mình. Bây giờ mà phá đi thì tội nghiệp lắm, anh thương lắm, anh cứ nghĩ đến cảnh đấy là anh không chịu được. Thì ý em là Tối hôm qua em cũng nằm, em cũng suy nghĩ. Em cũng tính là như thế. Ngờ
mình mãi mới có xảy ra bao nhiêu chuyện như thế, là cố gắng được đứa con là bỏ đi tiếc anh ạ, tội nó. Thế thì bây giờ mình cứ trông chờ vào một phép màu đấy thôi. Nên mình cứ đẻ ra, nếu mà có như nào thì mình cứ nuôi dạy con cái trưởng thành, có như nào thì mình cứ yêu thương nó. Chứ mình là giờ mình phá ra thì anh phá đi thì anh thấy khác là mình giết con mình. Thế mình phải nói chuyện với bác của anh. Anh cũng đang định chốc xong xuống đây bảo em thằng chốc đi nói chuyện với mẹ. Anh ăn đi. Anh ơi, hay là tí nữa mình đi lên nói chuyện với bác nữa, xong rồi cái chuyện này mình để bảo là để hay không nói chuyện gì với bác lại trách anh ạ. Có chứ, nên nói chuyện với mẹ xem nào. Không thì em cũng nên thì anh lên nói chuyện với bác nhé. Thì anh với em lên, vừa nãy công việc ở nhà đang làm công ty thành phố Đà Nẵng. Anh nghĩ là nếu mà nói thì mẹ chắc cũng đồng ý thôi. Mẹ nó cũng chỉ lo cho anh với em thôi. Có một điều em vẫn băn khoăn anh ạ. Điều gì? Cái chuyện mình có em bé lại bị bệnh, bị đau như thế, hay là do hồi xưa mình ấy nhỉ? Do anh Công, anh còn nhớ hồi xưa, chuyện hồi xưa mà anh Công bị Tuyền lấy ông khám hại em không? Anh nhớ. Hay là nguồn thuốc đấy ảnh hưởng không nhỉ? Anh cũng đang băn khoăn, đang suy nghĩ vấn đề đấy, nhưng mà anh cũng chắc chắn là điều không biết phải thế không. Bao nhiêu chuyện mà xảy ra đấy anh ấy. Thôi không suy nghĩ nhiều, bây giờ mình quyết định thế nhé. Quyết định giữ lại em bé. Em theo ý anh thôi. Nói mà giữ em bé thì nay mai em con có đẻ ra như nào thì mình chấp nhận cái thế. Mình cứ yêu thương là được. Em ăn cái đi. Ăn mát. Ăn mát cho em ngon. Ngon chưa đâu? Ngon hả? Ăn cà chua này, cốc ra. Chưa được sạch. Đây là mát. Em nhớ không? Đấy. Hả? Em thấy này. Nó ngon, ăn lát. Anh đang suy nghĩ vấn đề em lên cũng lại đồng ý, chắc lại đồng ý. Không có tâm trạng ăn như vậy. Vậy em nói. Em ăn đi. Được. Rồi thì đấy cho mình lên phụ nhạc xem thế nào không. Alo nha mày. Alo mẹ. Mình có ở nhà không đấy? À thế à? Vâng, thế mình cứ về đi không? Bây giờ mà con mấy hôm ở nhà dưới lên nói chuyện muốn nói mẹ. Vâng, cái vấn đề là em bé trong bụng Hoa ấy, cũng muốn lên nói chuyện mẹ lại cái. Vâng, thế mấy cái nhà thăm họ lên nhé. Vâng, con chào mẹ. Hy vọng là mẹ đồng ý cho giữ lại. Vai xong chưa Vai? Đã xong rồi ạ. Đi xong rồi đi nói chuyện với mẹ đi. Ê này. Của anh đến mẹ nó nói bé ở nhà. Đi xong đi nói chuyện với mẹ.
về rồi mà không thấy nhỉ. Mẹ ơi. Sao đấy? Bỏ chân. Mẹ Ơi, không nhỉ? mẹ đang dọn dẹp ở trong nhà. Con mới về. Vâng. Bác. Đến nay có đi đi du lịch không? Định đưa đi nhưng mà lại hôm qua bọn suy nghĩ rồi mà, nên là đang là thôi cái. Mẹ cũng hôm qua mẹ nghỉ. Tôi hôm qua bác nằm cả đêm bác cũng không ngủ được, bác cứ suy nghĩ. Giờ nó là đứa trẻ con, nó vô tội, không có tội gì. Bây giờ mình mà bỏ nó đi thì nó tội lắm. Tôi bác bàn với con là tôi cứ giữ nó lại. Bây giờ nó là đứa trẻ con, nó không có tội tình gì cả. Bây giờ để đương nhiên lại bỏ nó đi thì nghe nó tội lỗi lắm. Nên là mình thấy là mình lại thành ra là người không có đức. Nên là tôi bác bàn với con là tôi cứ để giữ lại. Hôm qua con suy nghĩ rồi. Dù sao thì nó cũng vẫn là một sinh mạng con người đấy. Nhưng mà giờ mà bỏ nó đi thì bác cảm thấy áy náy lắm, thương nó lắm. Thôi bác với anh về nói vậy thì thôi thành mình để được. Mình cứ nghe theo bác đi. Giờ bác hôm qua bác nằm bác nghĩ mãi bác không ngủ được, nghĩ thương lắm. Bây giờ nó là cái đứa trẻ con này, nó không có tội có tình gì mà giờ nó đến với bố mẹ, bây giờ ông bà bố mẹ bây giờ mà lại không đón nhận nó mà lại bỏ nó đi thì nghe nó không có đạo đức. Nên là bác suy nghĩ mãi và tôi hôm nay quyết định bàn với các con xem thế nào. Bác, cháu cảm ơn bác nhé. Bác không phải là hiểu cho bọn cháu. Thôi thì quyết định để nhá. Cháu nghe lời bác. Vâng, quyết định để đấy. Còn hôm qua bọn suy nghĩ kỹ rồi, đi làm như thế cái nào giết chính con ruột của mình. Đấy. Mẹ cứ nghĩ dằn vặt mấy đêm nay mẹ có ngủ được không? Cứ nghĩ là giờ mà bỏ nó đi thì tội lắm. Nó không có tội có tình gì cả. Bây giờ nó đúng với bố mẹ với ông bà, mà bây giờ ông bà bố mẹ lại bỏ nó đi thì nghe nó tội lỗi lắm. Cho nên là tôi quyết định để nhá. Vâng, tôi quyết định như thế rồi nhé. Tôi quyết định để. Cố gắng vậy rồi cứ đẻ ra rồi có chuyện gì thì mình cứ nuôi nấng thành người để cứ yêu thương con là được. Nhé. Biết đâu thì những nó ông trời lại thương thì lại nó chỉ có bị nhẹ thì mình cũng chữa cho con có khả năng thì được. Vâng. Thì cứ để tôi quyết định nhé. Vâng. Mẹ cũng dằn vặt mãi bảo là hôm nay mong các con về để mẹ bàn với các con xem thế nào. Vâng. Rồi bỏ đi thì bị thương lắm. Vâng. Mẹ ăn muốn gì chưa? Mẹ chưa, mẹ đã ăn gì đâu. Thế hai hôm nay ở nhà ăn cơm với mẹ. Một con vừa Cháu ăn nhà ở nhà rồi. Đã ăn rồi. Vâng. Thế tưởng là chưa ăn thì ở nhà ăn cơm. Vâng, người cứ quyết định thế vậy nhé. Thế cứ quyết định đừng có bỏ nó đi nhé. Vâng. Từ sao cũng là máu mủ của mình, cũng là con cháu mình đừng có bỏ nó đi, khổ tủi thân nó lắm. Con cứ cố gắng rồi về với bà với mẹ con nhá. Bà với bố mẹ con sẽ thương con, sẽ lo cho con nhá.